Bản tin hôm nay có những nội dung đáng chú ý sau. Mùa lễ Giáng sinh và năm mới khác biệt nhất của thủ đô Moscow khi xung đột tiếp diễn ở Ukraine. Trong khi đó, ở mặt trận, Nga đang tìm cách giành lại các thành phố đã vụn mất. Kremennaja thuộc vùng Luhansk đang là điểm nóng, phe ly khai nói Ukraine có thể tấn công từ 3 hướng. Đáng chú ý, lính Nga tập trận bao vây và tiêu diệt quân địch với Belarus. Một số tin tức khác, Trung Quốc sửa đổi luật chống gián điệp để mắt tới đảo Đài Loan. Úc cho phép dẫn độ cựu phi công Mỹ nghi dính líu đến quân đội Trung Quốc. Tổng thống Hàn khiển trách Bộ trưởng Quốc phòng do vụ UAV Triều Tiên xâm nhập, tuyên bố đáp trả không do dự dù Bình Nhưỡng sở hữu vũ khí hạt nhân. Ở cuối bản tin, khám phá nghề chèo thuyền truyền thống ở Maroc. Quả cầu pha lê đã sẵn sàng cho sự kiện đếm ngược ở quảng trường thời đại. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, thế giới đang hòa mình vào không khí của những ngày Giáng sinh và mừng năm mới. Ở Moscow vào dịp lễ đặc biệt này, thủ đô xứ Bạch Dương vẫn tráng lệ và lộng lẫy. Tuy nhiên, một số người dân đến vui chơi ở công viên Gorky chia sẻ rằng họ cảm nhận rõ về một kỳ nghỉ lễ thật khác biệt trong lúc xung đột Nga-Ukraine đã bước qua tháng thứ 11 và chưa có dấu hiệu sớm khép lại. Sau đây là ghi nhận của phóng viên Reuters về nhiều cảm xúc lẫn lộn của người dân Moscow. Chia sẻ với Reuters trên đường phố ở trung tâm Moscow, nhiều người nói rằng họ nhận thấy có rất ít hàng hóa của phương Tây khi mua sắm thực phẩm và quà tặng trong dịp lễ năm nay. Một phụ nữ tên Maria được hỏi liệu xung đột ở Ukraine có ảnh hưởng đến tâm trạng của mọi người trong mùa lễ hay không. Cô trả lời không chút do dự, vâng, ảnh hưởng trực tiếp, thật khó để vui vẻ khi bạn hiểu rằng nhiều người đang phải trải qua những chuyện kinh khủng như vậy. Tại công viên Gorky lấp lánh ánh đèn, cô Maria chia sẻ thêm, thành thật mà nói, tôi và nhiều người khác ở Nga đều hy vọng tình hình sẽ được cải thiện, nhưng có vẻ không phải là như vậy. Reuters cho biết đa số người dân đều tỏ ra thận trọng và trả lời ẩn ý khi tiếp xúc với truyền thông phương Tây. Anh Ivan cũng đề cập một cách gián tiếp về cuộc xung đột ở Ukraine, nhưng nói rằng anh vẫn sẽ ăn mừng mùa lễ hội. Ivan cho biết kỳ nghỉ vẫn là kỳ nghỉ. Mặc dù một số người lính Nga đang làm những việc mà bản thân tôi không ủng hộ, nhưng đây vẫn là kỳ nghỉ của trẻ em, của gia đình, và nó nên được duy trì như vậy. Ngày đầu năm mới là ngày nghỉ lễ chính thức của Nga và mọi người cũng đón mừng lễ Giáng sinh vào hôm mùng 7 tháng 1 theo truyền thống chính thống giáo Đông phương. Theo Reuters, năm nay không ai ở Moscow có thể quên đi cuộc xung đột đang diễn ra ở Ukraine khi mà các chữ cái Z, V và O được chiếu sáng rực rỡ ở lối vào công viên Gorky nổi tiếng. Đây là những ký hiệu được quân đội Nga sử dụng trên các phương tiện tham gia vào chiến dịch quân sự đặc biệt. Trên quảng trường đỏ, một gian hàng đã được thiết lập để mọi người quyên góp quà và viện trợ nhân đạo cho quân đội, với âm nhạc lạc quan từ thời Liên Xô được phát lên. Một số người được phỏng vấn cho biết việc mua sắm trong dịp lễ trở nên khó khăn và ít lựa chọn hơn do tác động từ các biện pháp trừng phạt của phương Tây đối với Nga. Ông Vladislav Bukharev, chủ một khu chợ bán cây thông năm mới để mọi người trang trí trong nhà, cho biết giá cả tăng mạnh vì cây khó tìm và chi phí vận chuyển đắt hơn. Ông nói mọi người bắt đầu chi tiêu ít hơn, họ mua những cây nhỏ hơn năm ngoái, nhưng họ vẫn thích mua cây thông tự nhiên thay vì trang trí bằng cây giả. Bên ngoài một siêu thị, bà Natalia, người đã về hưu cho biết 50% hàng hóa đã biến mất khỏi kệ hàng. Khi được đề nghị mô tả tâm trạng hiện giờ, bà Natalia nói, thật sự khủng khiếp, tôi nghĩ mọi người đều chia sẻ chung cảm xúc này. Nam sinh viên Matvey thì nói rằng anh tiếc nuối về các thương hiệu phương Tây nên đã chi tiêu ít hơn cho khoản mua sắm quần áo trong năm nay. Anh cho biết thêm, một trong những người bạn của mình đã nhập ngũ và được gửi đến Crimea, bán đảo Nga sáp nhập năm 2014. Natalia, một phụ nữ trẻ cho biết cô nhận thấy có rất ít format và cô không thể mua loại rượu Bồ Đào Nha yêu thích của mình. Cha của cô, ông Leonid ngắt lời, thật đáng buồn khi nghĩ như vậy. Có rất nhiều loại rượu ngon như loại từ Crimea. Nó rất ngon, đó là rượu của chúng ta, của Nga. Một số người được phỏng vấn cho biết họ sẽ cố gắng đón năm mới theo cách thông thường, mặc dù điều đó thật khó khăn. Tại chợ cây cảnh, một cư dân thủ đô tên Daniela Khazova cho biết cô có nhiều cảm xúc phức tạp trong năm nay. Người phụ nữ chia sẻ, kỳ nghỉ gần như không còn là kỳ nghỉ nữa, giờ tôi chỉ muốn ở bên những người thân yêu nhất của mình.
Trong khi đó, mặt trận ở Ukraine vẫn đỏ lửa. Reuters dẫn lời quân đội Ukraine cho biết các lực lượng Nga đã bắn 33 quả rocket vào các mục tiêu dân sự ở thành phố Kherson trong vòng 24 giờ, tính đến đầu ngày 28 tháng 12 theo giờ địa phương. Các cuộc giao tranh ngày một gia tăng khi Nga triển khai thêm xe tăng và xe bọc thép đến tiền tuyến. Trong báo cáo về tình hình chiến sự vào sáng ngày 28 tháng 12, Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết quân đội Nga đang tấn công các khu vực đông dân cư ở hữu ngạn sông Dnipro gần Kherson bằng súng cối và pháo binh. Nga luôn phủ nhận việc nhắm mục tiêu vào dân thường. Các lực lượng Nga đã rút khỏi Kherson vào tháng trước. Đây được xem là một trong những thắng lợi quan trọng nhất của Ukraine. Hiện cuộc chiến đã kéo dài suốt 11 tháng, giao tranh bước vào giai đoạn trì trệ nhưng khốc liệt hơn do thời tiết mùa đông khắc nghiệt. Nhà phân tích quân sự Ukraine Oleg Zdanov đánh giá có rất ít thay đổi ở tiền tuyến, tuy nhiên áp lực mà quân Nga tạo ra ngày càng lớn, cả về số binh lính lẫn phương tiện quân sự. Ông Zdanov nói rằng Nga đã triển khai thêm xe bọc thép và xe tăng, điều này khiến mặt trận trở nên cam go hơn. Giao tranh ác liệt nhất diễn ra xung quanh thành phố Bakhmut ở phía đông, nơi được ví như thị trấn ma, ngày đêm ẩn mình trong mưa bom bão đạn. Xa hơn về phía bắc, tại thành phố Svatov và Kremina, Ukraine đang ra sức phá vỡ phòng tuyến của Nga để giành lấy khu vực này. Thưa quý vị, sĩ quan thuộc Cộng hòa Nhân dân Tự xưng Luhansk Andrei Morozko đã nói với TASS hôm 28 tháng 12 rằng các lực lượng vũ trang Ukraine có thể đồng thời tấn công thị trấn Kremennaja từ 3 hướng Tây Bắc, Tây và Tây Nam. Trích dẫn thông tin tình báo, ông Morozko nói do vị trí đặc thù của Kremennaja nên Bộ Chỉ huy Ukraine ưu tiên phát động tấn công theo hướng này. Hiện tại Kiev có thể tiến công từ 3 hướng một lúc, từ Tây Bắc, Tây và Tây Nam của khu dân cư. Vị sĩ quan lưu ý, điều kiện thời tiết bất lợi hiện tại không ảnh hưởng đến công tác hậu cần của quân đội Ukraine vì có nhiều khu vực đất cát gần Kremennaja. Đồng thời, các khu vực xanh bao quanh thị trấn cũng tạo điều kiện thuận lợi để binh lính ngụy trang cũng như che giấu khí tài. Trước đó, vào hôm 27 tháng 12, ông Morozko cũng nói rằng quân đội Ukraine tiếp tục tái triển khai các đơn vị bổ sung đến vùng lân cận Kremennaja và Svatovo thuộc khu vực Luhansk. Theo ông, các đơn vị này chủ yếu bao gồm quân nhân được đào tạo ở nước ngoài và lính đánh thuê. Cũng theo vị sĩ quan này, các đơn vị của lực lượng vũ trang Ukraine đang thành lập các nhóm tấn công dự bị trên mặt trận Kupian và Krasny Liman. Vị quan chức nói Ukraine đang thiết lập các địa điểm tập trung vũ khí và thiết bị quân sự mới, cũng như tích lũy vật liệu, phương tiện kỹ thuật và thực phẩm. Ông lưu ý thêm, quân đội Kiev chủ yếu di chuyển vào ban đêm. Hôm 27 tháng 12, phát ngôn viên Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov cho biết lực lượng vũ trang nước này đã tiêu diệt tới 30 quân nhân Ukraine trên mặt trận Kupian trong hơn 24 giờ. Ở diễn biến khác, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova nói với hãng tin Sputnik hôm 28 tháng 12 rằng Moscow không buồn để tâm hay đáp trả lại lời kêu gọi loại Nga khỏi Liên Hợp Quốc của Ukraine. Khi được báo giới đặt câu hỏi rằng Moscow phản ứng như thế nào trước lời kêu gọi loại Nga khỏi Liên Hợp Quốc, bà Zakharova nói rằng không cần phải làm gì cả, như câu ngạn ngữ, chó cứ sủa, đoàn lữ hành cứ đi. Nữ phát ngôn viên cũng nhận định Ukraine phải đối mặt với nhiều thời đoạn khác nhau trong lịch sử. Họ đã hủy hoại hoàn toàn đất nước của mình, đẩy nó đến bờ vực của thảm họa. Về phần mình, Nga chỉ cần cân nhắc và xây dựng chính sách cho phù hợp, bà nói. Thông điệp trên được phía Moscow đưa ra sau khi Bộ Ngoại giao Ukraine kêu gọi thế giới loại Nga khỏi Liên Hợp Quốc vào hồi đầu tuần. Trên thực tế, xét theo hiến chương, đó là điều không thể. Nga vốn là thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc và có quyền phủ quyết. Đáng chú ý, theo hãng thông tấn TASS, quân nhân Nga và Belarus thuộc lực lượng an ninh chung của hai nước đã tiến hành các hoạt động huấn luyện tác chiến tại một thao trường ở Belarus. Thông tin trên được Bộ Quốc phòng Nga công bố trước báo giới vào hôm 28 tháng 12. Cụ thể, Bộ Quốc phòng Nga cho biết tại một cơ sở huấn luyện ở Belarus, các quân nhân của Minsk và Moscow đã tiến hành một cuộc huấn luyện chiến đấu chung để thực hành các hoạt động chiến thuật, sử dụng vũ khí cũng như lái phương tiện chiến đấu trên địa hình gồ ghề, đồng thời thực hành các kỹ năng chăm sóc y tế, xử lý kỹ thuật. Theo kịch bản, các lực lượng đồng minh tiến hành tập trận chiếm lại một cây cầu mà kẻ thù giả định kiểm soát, sau đó phát triển thế tiến công, bao vây và tiêu diệt quân địch.
Ở khu vực châu Á, hôm 28 tháng 12, Nikkei Asia đưa tin, Quốc hội Trung Quốc đã bắt đầu thảo luận về việc sửa đổi luật phản gián của nước này sau khi Chủ tịch Tập Cận Bình đề xuất việc kiểm soát chặt chẽ hơn đối với bất kỳ động thái phản đối nào liên quan đến việc thống nhất đảo Đài Loan. Cụ thể, cuộc thảo luận giữa các thành viên Quốc hội Trung Quốc dự kiến sẽ kéo dài đến ngày 30 tháng 12, sau đó dự luật sẽ được trình lên Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc để thông qua hoặc sửa đổi. Do đó, thời gian sớm nhất để áp dụng bộ luật này là vào khoảng nửa đầu năm 2023. Bộ luật phản gián hiện nay của Trung Quốc được ban hành từ tháng 11 năm 2011. Luật này định nghĩa hoạt động gián điệp là tham gia vào một tổ chức tình báo nước ngoài hay các hoạt động gây nguy hiểm cho an ninh của Trung Quốc do một tổ chức nước ngoài thúc đẩy, cũng như tiến hành các hoạt động kích động và lôi kéo nhân viên nhà nước Trung Quốc. Theo Nikkei Asia, việc Trung Quốc thúc đẩy quá trình triển khai bộ luật phản gián được cho là có liên quan đến những diễn biến gần đây liên quan đến đảo Đài Loan. Hồi tháng 8 năm 2022, các nhà chức trách ở thành phố Ôn Châu của Trung Quốc đã bắt giữ một người đàn ông Đài Loan do tình nghi ủng hộ việc ly khai của hòn đảo. Sự việc xảy ra gần như trùng khớp với chuyến thăm của Chủ tịch Hạ viện Hoa Kỳ Nancy Pelosi tới Đài Bắc. Đây được xem là cách Bắc Kinh gửi thông điệp cảnh báo đối với những động thái ngăn cản nỗ lực đưa Đài Loan về với đất mẹ. Không riêng gì Đài Loan, việc sửa đổi bộ luật cũng được thúc đẩy một phần bởi các cuộc biểu tình ủng hộ dân chủ ở Hồng Kông trong năm 2019 và năm 2020. Chính quyền Bắc Kinh khi đó đã cáo buộc rằng các nhà hoạt động ở Hồng Kông đã cấu kết với các thế lực nước ngoài để cố gắng lật đổ nhà nước. Điều này đã dẫn đến việc Trung Quốc đưa ra luật an ninh quốc gia vào năm 2020. Theo NHK, hôm 28 tháng 12, một thành viên cấp cao của Đảng Dân Chủ Tự do cầm quyền của Nhật Bản LDP và người đứng đầu đảo Đài Loan Thái Anh Văn đã xác nhận đôi bên sẽ tăng cường phối hợp an ninh song phương trong bối cảnh Trung Quốc đang gia tăng áp lực quân sự ở eo biển Đài Loan. Trước đó, ông Seiko Hirosuke, tổng thư ký của LDP tại Thượng viện, đã dẫn đầu một phái đoàn của Nhật Bản đến thăm hòn đảo vào hôm 26 tháng 12. Phái đoàn này bao gồm các nhà lập pháp thuộc LDP do cố Thủ tướng Shinzo Abe lãnh đạo. Theo truyền thông địa phương, ông Seiko đã có cuộc nói chuyện với bà Thái Anh Văn trong khoảng 1 giờ vào hôm 28 tháng 12 nhằm thảo luận về nhiều vấn đề hợp tác song phương. Bà Thái nói với ông Seiko rằng hòn đảo đã quyết định gia hạn thời hạn nhập ngũ trong bối cảnh tình hình an ninh bất ổn hiện nay. Bà cho biết Đài Loan sẽ làm mọi cách để duy trì hòa bình và ổn định trong khu vực bằng cách phối hợp chặt chẽ với Nhật Bản, Hoa Kỳ và các nước khác. Về phía Nhật Bản, ông Seiko rất hoan nghênh động thái này, đồng thời cho biết Tokyo cũng đang gia tăng khả năng quân sự của mình nhằm ngăn chặn mọi hành vi bá quyền và đe dọa lợi ích hợp pháp của các bên. Ở diễn biến khác, hôm 28 tháng 12, đài ABC của Úc cho biết chính phủ nước này đã chấp thuận yêu cầu dẫn độ cựu phi công thủy quân lục chiến Hoa Kỳ Daniel Dugan về Mỹ do cáo buộc đào tạo trái phép phi công quân sự cho Trung Quốc. Cụ thể, ông Dugan, người đã bị bắt ở Úc vào tháng 10 năm 2022 và hiện vẫn đang bị giam giữ do các cáo buộc vi phạm luật kiểm soát vũ khí của Hoa Kỳ bằng cách huấn luyện phi công quân sự Trung Quốc hạ cánh trên tàu sân bay. Đây là thông tin mà đài ABC trích dẫn theo bản cáo trạng hồi năm 2017 do phía Mỹ đưa ra. Đáp trả các cáo buộc từ Washington, luật sư của Dugan, ông Dennis Maralik cho biết ông Dugan đã phủ nhận cáo buộc vi phạm luật pháp. Các thẩm phán sẽ xem xét trường hợp của ông vào tháng 1 năm 2023, trước thời điểm ông Dugan có thể kháng cáo. Bản cáo trạng mà Hoa Kỳ công bố hồi năm 2017 cho biết Dugan đã huấn luyện quân sự cho các phi công của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa thông qua một trường dạy bay ở Nam Phi ít nhất 3 lần vào các năm 2010, 2012 khi ông ta còn là công dân Hoa Kỳ. Chiếu theo luật pháp của Mỹ, ông này phải đối mặt với 3 cáo buộc bao gồm âm mưu xuất khẩu dịch vụ quốc phòng sang Trung Quốc, âm mưu rửa tiền và vi phạm đạo luật kiểm soát xuất khẩu vũ khí. Thưa quý vị, tình hình ở bán đảo Triều Tiên đang vô cùng căng thẳng. Hãng tin Korean Herald cho biết, hôm 28 tháng 12, Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk-yeol đã khiển trách Bộ trưởng Quốc phòng nước này là ông Lee Jae-suk sau khi quân đội thất bại trong việc chống lại 5 máy bay không người lái của Triều Tiên xâm nhập không phận của Seoul hồi đầu tuần.
Tổng thống John đã gặp Bộ trưởng Lee vào sáng ngày 27 tháng 12 và được thông báo về phản ứng của quân đội đối với việc Triều Tiên vi phạm không phận Hàn Quốc vào một ngày trước đó. Được biết, các máy bay không người lái của Bình Nhưỡng đã bay qua đường ranh giới quân sự ngăn cách hai miền của bán đảo Triều Tiên, trong đó một chiếc máy bay qua khu vực phía Bắc của Seoul, nhưng quân đội của Hàn Quốc đã không bắn hạ chúng. Hàn Quốc đã phản ứng bằng cách gửi máy bay không người lái qua Bắc Triều Tiên trong 3 giờ. Quân đội Hàn đã xin lỗi về phản ứng chậm của mình và nói rằng họ không thể bắn hạ máy bay không người lái vì chúng quá nhỏ. Korean Herald dẫn lời một quan chức cho biết trong cuộc họp, ông John đã nói làm sao có thể không có sự chuẩn bị trước các cuộc công kích bằng máy bay không người lái của Triều Tiên. Đã có nhiều sự cố tương tự xảy ra trong quá khứ. Vậy các vị đã làm gì? Các vị đang cho rằng quân đội đã không được đào tạo đủ để phản ứng hay sao? Theo Reuters, hôm 28 tháng 12, Bộ trưởng Quốc phòng Lee Jong-suk đã nói với Quốc hội rằng Tổng thống John đã ra lệnh cho ông triển khai máy bay không người lái vào Triều Tiên để đáp trả bất kỳ sự xâm phạm nào, ngay cả khi điều đó đồng nghĩa với nguy cơ leo thang căng thẳng. Được biết, cuộc họp ngắn giữa Tổng thống và Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc diễn ra trong khuôn khổ của một cuộc họp lớn, được tổ chức để lãnh đạo John thảo luận về các điều kiện an ninh với các quan chức, bao gồm Cố vấn An ninh Quốc gia Kim Sung-han. Sau đó, Tổng thống Yoon Suk-yeol đã chủ trì một cuộc họp nội các theo lịch trình. Ông này thay đổi bài phát biểu khai mạc của mình để thêm nội dung kêu gọi thành lập một đơn vị máy bay không người lái. Nhà lãnh đạo cũng hứa sẽ tăng cường khả năng giám sát và trinh sát của đất nước bằng các máy bay không người lái tàng hình tối tân. Đáng chú ý, cũng vào hôm 28 tháng 12, Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk-yeol nói rằng cần phải trả đũa bất kỳ hành động khiêu khích nào của Triều Tiên bằng các biện pháp không khoan nhượng và không chút do dự, mặc cho Bình Nhưỡng sở hữu vũ khí hạt nhân. Trong cuộc họp báo với thư ký báo chí Kim Un-hee, Tổng thống John đã nhấn mạnh chúng ta phải trừng phạt và trả đũa bất kỳ hành động khiêu khích nào của Triều Tiên. Đó là biện pháp mạnh mẽ nhất để ngăn chặn các hành động khiêu khích. Chúng ta không được sợ hãi hay do dự vì Triều Tiên có vũ khí hạt nhân. Được biết, quan hệ giữa Triều Tiên và Hàn Quốc đã căng thẳng trong nhiều thập kỷ và trở nên xấu hơn kể từ khi chính phủ bảo thủ của ông John lên nắm quyền vào tháng 5 với đường lối cứng rắn hơn đối với Bình Nhưỡng. Trong khi đó, Triều Tiên đang thúc đẩy phát triển vũ khí với việc tiến hành nhiều vụ thử tên lửa trong năm nay. Có nhiều đồn đoán nước này có thể thử vũ khí hạt nhân lần thứ 7. Vào hôm 28 tháng 12, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc đã công bố kế hoạch chi 560 tỷ won, tương đương 441,26 triệu đô la Mỹ trong 5 năm tới để cải thiện khả năng phòng thủ chống lại máy bay không người lái, bao gồm phát triển vũ khí laser trên không và thiết bị gây nhiễu tín hiệu. Hàn Quốc cũng sẽ mở rộng năng lực của máy bay không người lái của mình lên 3 phi đội. Bộ này cho biết Hàn Quốc cũng đặt mục tiêu mua thêm máy bay tàng hình và tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo, đồng thời đẩy nhanh quá trình phát triển các hệ thống đánh chặn tên lửa. Chúng tôi sẽ tăng cường khả năng trả đũa của mình để có thể phá hủy các cơ sở quan trọng ở bất cứ đâu tại Triều Tiên trong trường hợp nước này tấn công hạt nhân hoặc sử dụng vũ khí hủy diệt hàng loạt, phía Seoul nhấn mạnh. Trong khi đó, khu vực Balkan cũng đang nổi lửa. Reuters đưa tin Kosovo đã đóng cửa khẩu biên giới lớn nhất của mình vào hôm 28 tháng 12 sau khi những người biểu tình chặn cửa khẩu này ở phía Serbia nhằm ủng hộ người Séc ở Kosovo. Theo Reuters, các cuộc biểu tình tương tự đã nổ ra kể từ ngày 10 tháng 12, khiến hai cửa khẩu khác ở biên giới Kosovo-Serbia đã bị đóng cửa. Hiện chỉ có 3 cửa khẩu vẫn mở. Cuộc biểu tình mới nhất diễn ra vài giờ sau khi Serbia tuyên bố đặt quân đội trong tình trạng báo động cao nhất sau nhiều tuần căng thẳng với Kosovo. Hãng truyền thông ở Belgrade cho biết hôm 27 tháng 12, người Séc ở Serbia đã sử dụng một chiếc xe tải và máy kéo để tạo một rào chắn gần cửa khẩu Meri ở biên giới phía đông của Kosovo. Sự việc đã khiến hàng ngàn người Kosovo làm việc ở các nước châu Âu không thể về nhà vào dịp lễ. Meri vốn là cửa khẩu vận tải đường bộ quan trọng nhất của Kosovo, vùng lãnh thổ này sở hữu các tuyến đường sắt quốc tế. Bộ Ngoại giao Kosovo đã thông báo đóng cửa khẩu Meri bắt đầu từ nửa đêm ngày 28 tháng 12 theo giờ địa phương. Được biết có khoảng 50.000 người Séc sống ở phía bắc Kosovo bị chia rẽ về sắc tộc. Họ từ chối công nhận Kosovo là một quốc gia tách biệt với Serbia và nhận được sự ủng hộ của người dân cũng như của chính phủ Belgrade. Kosovo là lãnh thổ có đa số người Albania sinh sống và tuyên bố độc lập khỏi Serbia vào năm 2008 với sự hậu thuẫn của phương Tây sau cuộc chiến năm 1998-1999. Trong đó, NATO đã can thiệp để bảo vệ các công dân sắc tộc Albania. Chính quyền ở Pristina đã yêu cầu lực lượng giữ gìn hòa bình của NATO, KFOR, dọn dẹp các rào cản mà người biểu tình dựng lên. Tuy nhiên, KFOR không có thẩm quyền hành động trên đất Serbia.
Hôm 28 tháng 12, chính phủ Tây Ban Nha đã công bố gói cứu trợ nền kinh tế trị giá 10 tỷ euro, 10,65 tỷ đô la Mỹ nhằm kiềm chế tình trạng lạm phát đang không ngừng leo thang ở nước này. Tính từ đầu năm 2022 đến nay, đây là gói cứu trợ thứ 3 mà Madrid tung ra để giải cứu nền kinh tế, nâng tổng mức hỗ trợ lên 45 tỷ euro. Reuters dẫn thông tin từ chính phủ Tây Ban Nha cho biết gói viện trợ mới bao gồm khoản trợ cấp một lần trị giá 200 euro cho khoảng 4,2 triệu hộ gia đình có thu nhập hàng năm dưới mức 27.000 euro, đồng thời cắt giảm thuế đối với hóa đơn năng lượng trong nửa đầu năm tới. Song song đó, chính phủ cũng xúc tiến một thỏa thuận với Liên minh châu Âu nhằm hạn chế giá khí đốt để sản xuất điện. Cuộc đàm phán đã đạt được một số thành công bước đầu, bằng chứng là lạm phát ở Tây Ban Nha đã chậm lại trong tháng 11, đạt mức 6,7%, mức thấp nhất trong khối 27 nước EU. Tuy nhiên, điều đó dường như vẫn chưa đủ khi giá lương thực tăng cao đã tác động đến túi tiền của người Tây Ban Nha với mức tăng 15% trong tháng 10 và tháng 11 so với cùng kỳ năm trước. Tây Ban Nha cũng giống như các quốc gia châu Âu khác đang phải vật lộn với cuộc khủng hoảng chi phí sinh hoạt ngày càng trầm trọng hơn do tác động của cuộc chiến ở Ukraine. Tại Đức, theo kết quả của một cuộc khảo sát tại Viện Nghiên cứu Kinh tế Đức được công bố hôm 27 tháng 12, gần 60% hiệp hội thương mại của nước này đang tỏ ra bi quan về triển vọng kinh tế trong năm tới, đặc biệt là giữa bối cảnh giá năng lượng tăng cao liên tục. Reuters cho biết cuộc khảo sát 49 hiệp hội thương mại của Đức được tiến hành từ giữa tháng 11 đến đầu tháng 12. Trong số đó, có 30 hiệp hội dự đoán sản lượng của các doanh nghiệp thành viên sẽ giảm trong năm tới. Chỉ có 13 hiệp hội tỏ ra lạc quan rằng sản lượng sẽ tăng. Gần 40 hiệp hội tin rằng trong năm tới các thành viên sẽ đối mặt với tình hình tồi tệ hơn so với năm nay. Ngoài ra, cuộc khảo sát cũng cho thấy lạm phát tăng kỷ lục vẫn đang đè nặng tâm lý của các nhà kinh tế Đức. Họ cho biết các doanh nghiệp không mong đợi giá năng lượng sẽ giảm trở lại khi cuộc khủng hoảng Ukraine vẫn phủ bóng quá lớn lên triển vọng tăng trưởng của năm tới. Được biết, kể từ khi xung đột ở Đông Âu nổ ra vào tháng 2 năm nay, Đức và các nước châu Âu khác đã nối gót Mỹ tung ra các biện pháp trừng phạt Nga. Điều này đẩy các nước châu Âu vào thế khó, bao gồm thiếu hụt năng lượng, giá cả tăng vọt, lạm phát ở khu vực đồng tiền chung châu Âu tiếp tục ở mức cao. Theo số liệu của Cơ quan Thống kê Liên bang Đức, tỷ lệ lạm phát của Đức trong tháng 10 là 10,4%. Đây là con số cao nhất kể từ năm 1990 trong 2 tháng liên tiếp. Lạm phát trong tháng 11 là 10%. Chuyển sang một số tin tức thú vị khác. Thưa quý vị, phát hiện gần đây về hàng chục hình vẽ thời cổ đại trên cao nguyên Naka ở Peru đã cung cấp cho các nhà khảo cổ thông tin quan trọng để khám phá bí ẩn khảo cổ này, điều đã gây hiếu kỳ cho các nhà khoa học và du khách suốt hàng thập kỷ. Vào đầu tháng 12, một nhóm chuyên gia địa phương và các nhà nghiên cứu Nhật Bản từ Đại học Yamagata đã công bố phát hiện về 168 hình vẽ mới ở Naka Pampa và các khu vực xung quanh nằm dọc theo bờ biển phía nam Peru, có niên đại từ 100 năm trước công nguyên đến năm 300 sau công nguyên. Các hình vẽ ở Naka có hình người, lạc đà, chim, cá voi sát thủ, mèo và rắn, vô cùng đa dạng độc đáo. Tất cả là một phần của những hình vẽ khổng lồ được chạm khắc trên sa mạc trong thời kỳ các nền văn minh cổ đại. Trả lời phỏng vấn Reuters, nhà khảo cổ học Georgi Olano, người đứng đầu chương trình nghiên cứu hình vẽ Naka cho biết, những hình vẽ mới được tìm thấy ở Naka chủ yếu có kích thước nhỏ, chiều dài trung bình từ 2 đến 6 mét. Được biết, sau các cuộc khảo sát sử dụng ảnh chụp từ trên cao bằng máy bay không người lái, từ năm 2019 đến năm 2022, đã có thêm 190 hình vẽ mới được khám phá so với báo cáo trước đó năm 2004. Cho đến nay, nguồn gốc và mục đích của các hình vẽ trên cao nguyên Naka vẫn còn là bí ẩn. Do đó, những phát hiện mới gần đây có thể giúp các nhà nghiên cứu làm rõ lịch sử hình thành và cách bảo tồn di sản văn hóa độc đáo này. Tại dòng sông lộng gió Baurigret của Maroc, ngăn cách hai thành phố Sel và Rabat, những con thuyền gỗ màu xanh lam vẫn hàng ngày đưa đón người dân từ bờ này qua bờ kia. Truyền thống đó đã duy trì suốt nhiều thế hệ và đem tới cảm giác bình yên như ngày xưa, theo Reuters. Các chủ thuyền cho biết họ tự hào vì có thể bảo tồn nghề truyền thống của mình, gợi nhắc về thời gian khi chưa có những cây cầu và phương tiện hiện đại. Chủ thuyền Mohamed Al-Zahini, 53 tuổi, cho biết ông đã làm người đưa đò từ thời thơ ấu. Ông chia sẻ, đây là một công việc cha truyền con nối và không phải dành cho tất cả mọi người. Cũng giống như lái taxi vậy, bạn cần sự cho phép đặc biệt.
Dù cho dịch vụ thuyền gỗ hiện nay chủ yếu phục vụ du khách muốn ngắm nhìn lâu đài Audaja hàng trăm năm tuổi ở gần đó, nhưng một số du khách địa phương cũng thường xuyên chọn đi thuyền để băng qua khúc sông. Hành khách Omar Akesbi nói rằng, tôi thường xuyên đi thuyền và những người chèo đò đều quen mặt tôi. Với cá nhân tôi, đi thuyền băng qua sông ít tốn thời gian hơn so với bắt taxi đi đường vòng. Tuy nhiên, những người đưa đò cũng lo ngại hơn khi nhìn thấy các dự án cầu đường hiện đại. Chúng có thể làm thay đổi đáy sông và dòng chảy. Chúng tôi kêu gọi giới chức chăm sóc tốt hơn cho dòng sông Barry Reed và đừng chỉ tập trung vào xây dựng các công trình hiện đại. Nếu mọi thứ mọc lên ngoài tầm kiểm soát, thảm họa sẽ chất đống dưới đáy sông, ông Al-Zahini nói. Tình trạng ô nhiễm sông là một trong nhiều vấn đề mà cư dân địa phương lo ngại. Dù vậy, gần đây họ không khỏi cảm thấy phấn khởi khi đội tuyển Maroc thể hiện ấn tượng tại World Cup 2022. Điều đó khiến có thêm nhiều du khách quốc tế tìm đến với vương quốc châu Phi này, đem lại doanh thu cao hơn cho ngành du lịch và nền kinh tế nói chung. Thưa quý vị, năm 2023 chỉ còn cách chúng ta vài ngày nữa thôi và tại quảng trường Thời đại ở New York, các đơn vị tổ chức lễ đếm ngược năm mới đang khẩn trương hoàn thành các công tác chuẩn bị cuối cùng. Reuters ngày 27 tháng 12 cho biết 192 trong số 2.688 mảnh ghép hình tam giác của quả cầu pha lê ở quảng trường Thời đại đã vừa được thay thế. 192 mảnh ghép này tượng trưng cho chủ đề năm mới 2023 chính là Gift of Love, món quà tình yêu. Ông Tom Brennan, một nghệ nhân và người phát ngôn cho công ty Waterford Crystal, đơn vị phụ trách quả cầu pha lê cho biết, chúng ta đều cần có món quà tình yêu sau 2 năm đại dịch kinh hoàng. Chúng ta đã thấy ánh sáng cuối đường hầm và mọi thứ sẽ còn tốt lên. Và ngay lúc này, hãy để cho tình yêu thắp lên hy vọng trong tất cả chúng ta. Sự kiện đếm ngược đến giao thừa vẫn diễn ra từ sau đại dịch bùng phát nhưng đi kèm với hàng loạt hạn chế nghiêm ngặt. Năm 2023 thì không, mọi người có thể ăn mừng thoải mái và tưng bừng hơn. Năm nay cũng đánh dấu tròn một thập kỷ bộ sưu tập những món quà vĩ đại của quả cầu pha lê được giới thiệu. Năm ngoái, người dân và du khách ở New York đã cùng nhau chào đón chủ đề món quà trí tuệ. Mỗi năm, các nghệ nhân Iceland tại xưởng Waterford đã tự tay làm ra các mảnh ghép pha lê. Trong dịp lễ sắp tới, mỗi mảnh ghép pha lê sẽ được khắc biểu tượng hình trái tim ở mỗi cạnh. Khi mọi người đồng thanh đếm ngược 3, 2, 1, tại quảng trường Thời đại, quả cầu pha lê sẽ rơi xuống từ nóc tòa nhà On Times Square. Pháo hoa giấy sẽ tung bay rực rỡ, đón chào năm mới 2023 với những ước nguyện thành công và hạnh phúc. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.